Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Mới đây, lần đầu tiên trong lịch sử, các nhà khoa học nhìn thấy ánh sáng phát ra từ phía sau của hố đen. Nghiên cứu mới này cũng đã chứng minh thuyết tương đối rộng lâu đời của Albert Einstein là đúng. Phát hiện này không chỉ mở rộng hiểu biết của loài người về hố đen, mà còn xác nhận một tiên đoán khác của Einstein trong thuyết tương đối rộng được nêu ra cách đây hơn 100 năm. Hố đen vốn được biết đến như là nơi nuốt chửng mọi thứ, kể cả ánh sáng cũng không thể thoát ra khỏi nó. Thế nhưng lần đầu tiên trong lịch sử, các nhà khoa học ghi lại được những tiếng vọng của ánh sáng phát ra từ phía bên kia của hố đen, mang lại những hình ảnh chưa từng thấy về những gì diễn ra đằng sau điểm kỳ dị của vũ trụ này. Theo dõi tia X bùng phát từ một lỗ đen siêu khối ở trung tâm thiên hà xoắn ốc Zwicky 1, cách trái đất 800 triệu năm ánh sáng, các nhà khoa học đã phát hiện ra một hiện tượng đầy bất ngờ. Cùng với các tia X từ lỗ đen, họ phát hiện ra một số những tiếng vọng ánh sáng đến từ một nguồn gốc mà ban đầu họ không xác định được, đến muộn hơn và có màu sắc khác so với ánh sáng thông thường từ lỗ đen. Không lâu sau đó, các nhà nghiên cứu nhận ra rằng các tiếng vọng đó đến từ phía sau của hố đen siêu lớn này. Kinh ngạc hơn, khám phá đúng như một dự đoán quan trọng trong thuyết tương đối rộng của Einstein về không thời gian bị uốn cong. Dự đoán này cho rằng ánh sáng có thể đi vòng quanh một hố đen. Theo tiến sĩ Dan Wilkins từ Viện Vật lý Thiên văn và Vũ trụ Kavli thuộc Đại học Stanford, Mỹ, bất cứ ánh sáng nào lọt vào lỗ đen đều bị nuốt chửng, do đó chúng ta không thể thấy bất cứ thứ gì đằng sau lỗ đen. Lý do duy nhất ánh sáng vẫn tồn tại phía sau lỗ đen là nó đã bị uốn cong lại, đi đường vòng quanh lỗ đen và đến được phía sau. Trong không thời gian bình thường, ánh sáng không thể bị bẻ cong. Tuy nhiên lỗ đen đã làm cong không thời gian, làm xoắn từ trường xung quanh nó, dẫn đến hiện tượng kỳ lạ này. Theo thuyết tương đối rộng của Einstein, các vật thể siêu nặng có thể uốn cong kết cấu của vũ trụ, hay còn gọi là không thời gian. Theo phát hiện của Einstein, lực hấp dẫn không phải do một lực không nhìn thấy sản sinh ra, mà chỉ đơn giản là trải nghiệm của chúng ta về không thời gian bị uốn cong và bị bóp méo dưới sự hiện diện của vật chất và năng lượng. Đến lượt mình, không gian bị uốn cong lại tạo nên các quy luật về cách năng lượng và vật chất dịch chuyển. Ngay cả khi ánh sáng di chuyển trên một đường thẳng, nhưng khi đi qua các vùng không thời gian có độ cong cao, nó cũng sẽ di chuyển theo đường cong, như trường hợp của hố đen là đi từ phía sau ra phía trước. Trước đó, các nhà thiên văn từng phát hiện ánh sáng bị biến dạng khi đến gần lỗ đen, nhưng chưa tìm thấy ở phía sau nó nên chỉ mới kết luận được lỗ đen có thể hoạt động như một thấu kính. Nhưng phát hiện mới này đã giải quyết bí ẩn lâu năm này. Trên thực tế, mục đích ban đầu của các nhà nghiên cứu là dựa vào các dữ liệu ghi lại từ kính thiên văn vũ trụ NuSTAR của NASA và XMM Newton của cơ quan không gian châu Âu ESA để xem xét ánh sáng phát ra từ đám mây của các hạt siêu nóng hình thành bên ngoài chân trời sự kiện là vùng biên của hố đen, nơi mọi vật lọt vào đều không thể thoát ra được bên ngoài. Đám mây siêu nóng và mang năng lượng bí ẩn này, hay còn gọi là corona, bao phủ lấy hố đen và nóng lên khi rơi vào bên trong. Nhiệt độ trong đám mây corona này có thể lên tới hàng triệu độ, biến các hạt bên trong thành một khối plasma được tử hóa khi các hạt electron bị tách ra khỏi nguyên tử. Hoạt động quay của hố đen biến từ trường kết hợp của đám mây plasma corona này thành vòng cung phía bên trên hố đen, và cuối cùng bùng lên, phát ra tia X-ray ra không gian. Giờ đây, khi các nhà nghiên cứu phát hiện ra điều này, bước tiếp theo của họ sẽ là nghiên cứu chi tiết hơn về cách ánh sáng bẻ cong xung quanh hố đen, cũng như điều tra cách mà đám mây vành đai quanh hố đen tạo ra các tia X-ray sáng như vậy. Phát hiện quần thể 100 hố đen độc nhất vô nhị trong vũ trụ. Quần thể hố đen quá khổ vừa được các nhà thiên văn học phát hiện trong cụm sao Paloma 5. Paloma 5 là cụm sao độc nhất vô nhị, đây là một trong những cụm sao mịn mượt nhất trong vầng hào quang của dải ngân hà, với khoảng cách trung bình giữa những ngôi sao là vài năm ánh sáng. Cụm sao Paloma 5 có một luồng sao phản chiếu liên kết với cụm sao này trải dài hơn 20 độ trên bầu trời. Nhóm nhà thiên văn học và vật lý thiên văn quốc tế do Đại học Barcelona, Tây Ban Nha dẫn đầu, chỉ ra rằng cả hai đặc điểm đặc trưng của cụm sao Paloma 5 có khả năng là kết quả của một quần thể hố đen quá khổ gồm hơn 100 hố đen ở trung tâm của cụm sao này.
Giáo sư Migueles, Viện Khoa học Vũ trụ của Đại học Barcelona, tác giả chính của bài báo chia sẻ, số lượng hố đen lớn hơn khoảng 3 lần so với dự kiến từ số ngôi sao trong cụm. Điều đó có nghĩa là hơn 20% tổng khối lượng cụm sao được tạo thành từ các hố đen. Mỗi hố đen có khối lượng khoảng 20 lần khối lượng của mặt trời, và chúng hình thành trong các vụ nổ siêu tân tinh vào cuối thời kỳ tồn tại của những ngôi sao lớn, khi cụm sao vẫn còn rất trẻ. Các dòng thủy triều là những luồng sao phun ra từ những cụm sao hoặc thiên hà lùn bị phá vỡ. Trong vài năm gần đây, gần 30 luồng mỏng đã được phát hiện trong quầng ngân hà. Nhà nghiên cứu Giles lý giải, chúng tôi không biết những luồng này hình thành như thế nào, nhưng có một ý kiến cho rằng chúng là các cụm sao bị phá vỡ. Tuy nhiên, không có luồng nào được phát hiện gần đây có cụm sao liên kết, do đó chúng tôi không thể chắc chắn. Vì vậy, để hiểu cách những luồng này hình thành, chúng tôi cần nghiên cứu một trường hợp cụ thể với hệ thống sao có liên kết với chúng, và Paloma 5 là trường hợp duy nhất khiến cụm sao này trở thành phiến đá Rosetta để tìm hiểu quá trình hình thành luồng. Trong quá trình nghiên cứu, nhóm khoa học nhận thấy, trước khi hoàn toàn tan biến, trong khoảng 1 tỷ năm nữa, cụm sao này sẽ hoàn toàn chứa các hố đen. Nhóm đã chỉ ra rằng, sự hiện diện của một quần thể hố đen lớn có thể đã phổ biến trong tất cả những cụm hình thành nên các luồng. Điều này có ý nghĩa quan trọng với hiểu biết của nhân loại về sự hình thành cụm sao cầu, khối lượng ban đầu của những ngôi sao và sự tiến hóa của những ngôi sao lớn. Phát hiện này cũng có ý nghĩa quan trọng với sóng hấp dẫn. Paloma 5 là cụm sao cầu được Walter Baade phát hiện năm 1950. Cụm sao này ở trong chòm sao Cự Xà, cách trái đất khoảng 80.000 năm ánh sáng, và là một trong khoảng 150 cụm sao cầu quay quanh dải ngân hà. Paloma 5 lâu đời hơn 10 tỷ năm như hầu hết các cụm sao cầu khác. Điều này có nghĩa là cụm sao cầu đã hình thành trong giai đoạn sớm nhất của quá trình hình thành thiên hà. Paloma 5 có khối lượng nhỏ hơn khoảng 10 lần và kéo dài hơn 5 lần so với một cụm sao cầu điển hình, và đang trong giai đoạn cuối cùng của sự tan rã. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.